Thưa quý vị, trong ngày thứ hai của chuyến du lịch lá đỏ miền Đông Hoa Kỳ và Canada, chúng tôi đã viếng thăm Học viện Quân sự Hoa Kỳ, hay còn được gọi là Học viện Quân sự West Point, cách thành phố New York khoảng 80 cây số về hướng Bắc. Đây là học viện lâu đời nhất trong số 5 học viện quân sự nổi tiếng của Hoa Kỳ. Thưa quý vị, West Point là trường quân đội nổi tiếng nhất của nước Mỹ và cũng có thể nói là nổi tiếng nhất thế giới. Trường West Point đã sản sinh ra rất là nhiều vị tướng lãnh trong quân đội của Hoa Kỳ cũng như là trong quân đội của nhiều quốc gia trên thế giới. Trường West Point gắn liền với lịch sử hình thành của nước Mỹ và ngay tại đây, trên dòng sông Hudson gần đây, cũng đã xảy ra nhiều trận chiến rất là ác liệt giữa quân đội Mỹ lúc bấy giờ với quân đội của Vương quốc Anh. Sau khi Hoa Kỳ đánh bại quân đội Anh quốc trong cuộc chiến tranh gọi là Cách mạng Hoa Kỳ, thì Tổng thống Thomas Jefferson đã ký đạo luật thành lập Học viện Quân sự West Point vào năm 1802. Và từ một pháo đài chống lại sự tấn công của quân đội Anh trên sông Hudson, West Point đã được hình thành trên một khu đất rộng hơn 16.000 acres, trở thành học viện quân sự nổi tiếng nhất trên thế giới. Và cũng từ đó thì học viện này đã cung cấp rất nhiều binh sĩ ưu tú trong các cuộc chiến tranh, như chiến tranh với Mexico, với Tây Ban Nha, đệ nhất thế chiến, đệ nhị thế chiến và những cuộc chiến tranh sau này. Khi đến viếng West Point, chúng tôi đã được một hướng dẫn viên của học viện đưa đi thăm nhiều nơi, cũng như giải thích về lịch sử và các chi tiết liên quan đến học viện này. Học viện Quân sự West Point hiện có hơn 4.500 học viên. Hàng năm có khoảng 1.300 học viên nhập học vào tháng 7, nhưng chỉ có khoảng 1.000 học viên tốt nghiệp. Các học viên được học cách sống trong danh dự, lãnh đạo trong danh dự, theo 4 chương trình: phát triển nhân cách, xuất sắc trong học thuật, phát triển thể chất và lãnh đạo quân sự, với phương châm 4 phận danh dự đất nước. Quân đội tài trợ toàn bộ học phí cho các học viên để đổi lấy việc học viên có nghĩa vụ ở trong quân đội một thời gian sau khi tốt nghiệp. Học viện Quân sự West Point lần đầu tiên nhận học viên nữ giới vào năm 1976, khi Quốc hội Hoa Kỳ cho phép tất cả các học viện quân sự làm việc này. Có khoảng 15% số người nhập học là nữ giới, và họ phải theo đuổi chương trình đào tạo về học thuật và chuyên nghiệp như các bạn nam giới, ngoại trừ một số chương trình có liên quan đến thể chất. Hello, chào cả nhà. Hôm nay mình được ghé qua đây là trường huấn luyện West Point, thuộc hàng kêu là top của Mỹ và cả thế giới. Mình đi tour của Hồng Minh. Đây là lần đầu tiên mình được đến một cái mình tạm gọi là cái trung tâm huấn luyện cao cấp của sĩ quan Mỹ. Thành thử mình thấy rất là to lớn và đầy đủ hết tất cả mọi phương tiện. Nếu mà có dịp thì xin tất cả các fan có dịp ghé thì ghé thăm West Point, và nếu được thì đi chung với Hồng Minh. Cảm ơn anh Tiến rất là nhiều, và để cho mình được nói lên một đôi điều mà mình cảm thấy là ok, rất là thích thú khi đến đây. Ok, cảm ơn cả nhà nhé.
Thưa quý vị, trong chuyến viếng thăm New York lần này, sau khi đến viếng thăm West Point, tức là trường quân đội, thì chúng tôi đã ghé lại Woodbury Common, một outlet mall, tức là một trung tâm thương mại ngoài trời bán với giá khá rẻ so với các trung tâm thương mại truyền thống. Thì tại Woodbury chúng tôi đã ăn trưa rất là ngon, và sau đó chúng tôi đã đi mua sắm. Nhiều người có thể nói là đã mua rất là nhiều đồ với giá khá rẻ. Những hàng hiệu chẳng hạn như Gucci, Ralph Lauren, Givenchy, Dunhill, rất là nhiều hàng hiệu top of the line. Mọi người đều rất là happy với những món đồ, những món hàng mà mình đã mua. Đã từng mua sắm tại nhiều outlet mall, nhưng Woodbury Outlet Mall đã khiến cho chúng tôi ngạc nhiên vì diện tích rộng lớn của nó, với rất nhiều cửa tiệm bán hàng trực tiếp từ các thương hiệu nổi tiếng với giá rẻ. Đây là một trong những outlet mall mà hầu hết các du khách thích mua sắm, thường ghé lại khi có dịp đến New York. Ở đây thì quá trời nhiều cửa hàng shopping bán về mặt hàng thật là đa dạng, rồi giá rất là phải chăng, giá rẻ, cho nên quá trời khách hàng đi shopping ngày hôm nay đông, rất là đông. Chúng tôi đã khép lại một ngày ở New York với một bữa ăn tối thật thịnh soạn tại một nhà hàng Việt Nam. Xin hẹn gặp lại quý vị trong chuyến đi ngày mai với một số địa điểm khác của New York như tượng nữ thần tự do, hàng không mẫu hạm USS Intrepid, khu tài chính Wall Street, tòa nhà chọc trời One World Trade Center và đài tưởng niệm 911, vân vân. Việt Tiến xin kính chào tạm biệt.